chào, mình là Văn Hưng. Chào mừng các bạn đã đến với kênh của công ty luật CIS. Từ khi mở cửa đối với đầu tư trực tiếp nước ngoài và các cải cách trong nước thì ngày càng nhiều nhà đầu tư nước ngoài lựa chọn Việt Nam và chúng ta trở thành một địa điểm đầu tư đáng tin cậy. Theo số liệu của Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tính đến ngày 20 tháng 3 năm 2021, tổng vốn đầu tư nước ngoài đăng ký cấp mới, điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt 10,13 tỷ USD, tăng 18,5% so với cùng kỳ năm 2020. Trong bối cảnh dịch Covid đang được Việt Nam kiểm soát rất tốt, dự kiến đầu tư nước ngoài vào Việt Nam sẽ tiếp tục tăng lên. Vậy có bao nhiêu hình thức đầu tư mà nhà đầu tư nước ngoài được lựa chọn để đầu tư vào Việt Nam? Mời các bạn cùng tìm hiểu thông qua cuộc trao đổi với chị Hồng Hạ, chuyên gia tư vấn đầu tư công ty luật CIS. Xin chào chị. Xin chị cho biết hiện nay có những cách thức nào để nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào Việt Nam? Theo quy định của Luật Đầu tư năm 2020, nhà đầu tư nước ngoài có thể đầu tư vào Việt Nam dưới 5 hình thức sau. Một là đầu tư thành lập một doanh nghiệp mới ở Việt Nam. Hai là đầu tư dưới hình thức góp vốn, mua phần vốn góp trong các công ty hiện hữu ở Việt Nam. Ba là thực hiện dự án đầu tư. Bốn là đầu tư theo hình thức hợp đồng hợp tác kinh doanh. Và năm là đầu tư dưới các hình thức đầu tư loại hình tổ chức kinh tế mới theo quy định của chính phủ. Chị có thể chia sẻ chi tiết hơn về các hình thức đầu tư đầu tiên không? Hình thức đầu tư đầu tiên là đầu tư để thành lập một doanh nghiệp mới ở Việt Nam. Theo quy định hiện hành, nhà đầu tư nước ngoài được đầu tư vào Việt Nam dưới hình thức thành lập tổ chức kinh tế mới. Theo đó, nhà đầu tư có thể lựa chọn để thành lập công ty cổ phần, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên, công ty trách nhiệm hữu hạn 2 thành viên trở lên. Trước khi thành lập một trong các loại hình công ty nói trên, thì nhà đầu tư nước ngoài phải có dự án đầu tư, thực hiện thủ tục cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Thưa chị, việc thành lập công ty khi đầu tư đối với nhà đầu tư nước ngoài thì có điều kiện gì không ạ? Nhà đầu tư nước ngoài khi đầu tư vào Việt Nam thì tùy thuộc vào ngành nghề kinh doanh, hay trong luật dùng từ là mục tiêu đầu tư, mà nhà đầu tư có thể phải đáp ứng một hoặc một số điều kiện, như điều kiện về tỷ lệ sở hữu vốn điều lệ của nhà đầu tư nước ngoài trong công ty. Ví dụ như vốn của bên nước ngoài sở hữu trong công ty không quá 49%, hoặc điều kiện về hình thức đầu tư, nghĩa là có thể thành lập công ty 100% vốn nước ngoài, hoặc bắt buộc phải thành lập công ty liên doanh, nghĩa là phải có nhà đầu tư Việt Nam, hoặc đầu tư trong những ngành nghề mà pháp luật yêu cầu phải có giấy phép kinh doanh, ví dụ như là đầu tư trong lĩnh vực kinh doanh bán lẻ, vân vân. Tuy nhiên, trong nhiều ngành nghề thì nhà đầu tư nước ngoài không bị bất cứ hạn chế nào về tỷ lệ vốn và hình thức đầu tư, ví dụ như là đầu tư trong lĩnh vực sản xuất phần mềm. Thưa chị, theo như Hưng được biết, hình thức đầu tư dưới dạng thành lập một công ty mới là một trong những hình thức đầu tư phổ biến nhất tại Việt Nam hiện nay. Vậy đối với hình thức đầu tư bằng việc góp vốn, mua cổ phần, mua phần vốn góp trong công ty hiện hữu tại Việt Nam thì như thế nào? Bên cạnh hình thức thành lập công ty mới ở Việt Nam, hình thức góp vốn, mua cổ phần, mua phần vốn góp vào các công ty hiện hữu ở Việt Nam cũng khá phổ biến. Hình thức đầu tư này có nghĩa nhà đầu tư nước ngoài tìm kiếm các công ty đã thành lập ở Việt Nam để mua cổ phần hay mua phần vốn góp trong công ty đó và trở thành thành viên, cổ đông của công ty có sẵn đó mà không phải thành lập một công ty mới. Trường hợp này nhà đầu tư có bắt buộc phải xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư không thưa chị? Đối với hình thức đầu tư này, nhà đầu tư nước ngoài không phải xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Khi nhà đầu tư nước ngoài góp vốn, mua cổ phần trong công ty có sẵn, công ty cần thực hiện thủ tục thay đổi thành viên đối với công ty trách nhiệm hữu hạn hoặc ghi nhận trong sổ đăng ký cổ đông đối với công ty cổ phần. Trong một số trường hợp đặc thù thì nhà đầu tư nước ngoài phải thực hiện thủ tục đăng ký góp vốn, mua cổ phần trước, sau đó mới làm thủ tục thay đổi như tôi vừa nêu ở trên. Thưa chị, theo như Hưng được biết thì hình thức đầu tư theo hợp đồng BCC hay còn gọi là hợp đồng hợp tác kinh doanh là hợp đồng được ký kết giữa các nhà đầu tư nhằm hợp tác kinh doanh, phân chia lợi nhuận, phân chia sản phẩm mà không thành lập công ty. Vậy hình thức này có phải thực hiện thủ tục xin cấp phép của cơ quan nhà nước không thưa chị? Theo quy định, hợp đồng BCC được ký kết giữa nhà đầu tư trong nước với nhà đầu tư nước ngoài hoặc giữa các nhà đầu tư nước ngoài và phải thực hiện thủ tục xin cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Điểm đặc trưng của hình thức đầu tư này là không thành lập công ty mới. Theo đó, dự án được triển khai hoạt động dựa trên các nội dung các bên đã thỏa thuận và ghi nhận trong hợp đồng hợp tác kinh doanh, như là mục tiêu,
phạm vi hoạt động đầu tư kinh doanh, địa điểm thực hiện dự án đầu tư, đóng góp của các bên tham gia hợp đồng và phân chia kết quả đầu tư kinh doanh giữa các bên, tiến độ và thời hạn thực hiện dự án, quản lý vận hành công việc, quyền và nghĩa vụ của các bên. Chị vừa trao đổi về các hình thức đầu tư. Vậy chị có lời khuyên nào cho các nhà đầu tư nước ngoài khi đầu tư vào Việt Nam không ạ? Nhà đầu tư nước ngoài khi đầu tư vào Việt Nam thì có 5 hình thức đầu tư mà nhà nước Việt Nam quy định để các nhà đầu tư lựa chọn. Các hình thức nói trên đều có đặc điểm riêng, không thể nói hình thức nào ưu việt hơn hình thức nào. Theo đó, tùy vào nhu cầu, khả năng và mục tiêu kinh doanh mà nhà đầu tư sẽ lựa chọn hình thức đầu tư phù hợp với mình. Theo đó, luật sư sẽ tư vấn cho nhà đầu tư nước ngoài lựa chọn hình thức đầu tư phù hợp nhất. Xin cảm ơn chị về những chia sẻ rất chi tiết vừa rồi. Như vậy, công ty luật đã giới thiệu các hình thức đầu tư phổ biến năm 2021. Thông qua video này, chúng ta có thể thấy việc lựa chọn hình thức đầu tư phù hợp với mục tiêu đầu tư kinh doanh không phải là điều dễ dàng. Nếu nhà đầu tư nước ngoài đang băn khoăn về việc đầu tư vào Việt Nam thì đừng ngần ngại liên hệ với công ty luật CAS. Đội ngũ luật sư giàu kinh nghiệm của chúng tôi sẽ tư vấn các hình thức đầu tư phù hợp với nhu cầu của bạn. Video hôm nay đến đây là hết. Nếu thấy nội dung video hữu ích, các bạn hãy like, share và đăng ký kênh của công ty luật để cập nhật những giải đáp pháp lý hữu ích khác. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bạn có biết tên riêng công ty giống nhau vẫn được đăng ký kinh doanh? Làm sao đây? Hãy đăng ký thương hiệu tại cas.vn.